Tiếp tập trước. Sau khi Lê Lạc bàn xong kế hoạch xây nhà với đại đội trưởng, trời đã sập tối hẳn. Cô vội vàng đeo cung tên chạy nhanh về phía chuồng bò. Tối nay vẫn chưa biết phải ngủ nghe thế nào đây. Nếu chỉ có một mình thì cứ tìm đại chỗ nào đó chui vào không gian là xong. Nhưng còn ông bà thì tính sao bây giờ? Này con bé họ Lê ơi, con bé họ Lê, đợi chút đã. Con bé đừng chê đồ chị chuẩn bị đơn sơ nhé. Chị biết chỗ chuồng bò các em chưa có bếp núc gì, nên mong mang cái này về mà lót dạ. Ít nhất là để lo cho xong bữa tối nay. Lê Lạc không thể nói lời từ chối. Trong lòng cảm thấy vô cùng ấm áp. Cô nở nụ cười rạng rỡ. Dạ vâng. Cảm ơn chị dâu. Món cháo này của chị ngửi còn thơm hơn cả thịt. Ha ha, con bé ngoan, mau đi đi. Lê Lạc bưng cái chậu vừa đi qua khúc quanh thì thím Trường đã vội vã đi tới. Bà ấy dối cho cô một cái bọc. Cuối cùng cũng đợi được cháu rồi. Này con bé, màn thầu mới hấp ăn cùng với cháo của chị Vương cháu là chuẩn bài luôn. Đúng rồi, đợi chút. Thím lấy thêm cho ít dưa muối ăn kèm nữa. Dưa muối thím làm là nhất cái làng này đấy. Cháu nhất định phải nếm thử. Cháu ơi thím ơi, thím cho cháu hết thế này thì nhà thím còn đủ ăn không? Đủ mà, cháu không biết đâu. Nếu không nhờ cháu giúp dân làng xử lý lũ lợn rừng đó thì mọi người không bay màu cũng giặt dẹo nửa người rồi. Tụi thím có cảm ơn bao nhiêu cũng không đủ. Lúc đi ngang qua nhà đại đội trưởng, vợ ông ấy là Lưu Phượng Anh tay xách 2 bình nước nóng. Bước ra ngoài, thấy mấy thứ trong lòng Lê Lạc mà cười không ngớt. Ai cha, cái con bé này sao mà dễ mến thế không biết. Vừa mới tới làng mình thôi mà đến cái lão kẹt xì nhất cũng chịu đưa màn thầu cho cháu. He. Vâng à, cháu xinh đẹp thế này, đi đâu mà chẳng được người ta thương. Thím Lưu cười sảng khoái, rồi quay vào trong nhà gọi Tiểu Hoa, đi với mẹ một chuyến nào. Đến rồi đây này. Chị này xinh quá đi ha ha ha. Đây là chị Lê của con. Con giúp mẹ bê 2 cái chậu gỗ với bát đũa này, cùng mang sang cho chị nhé. Được không? Con bé thật là lanh lợi. Tiểu Hoa ôm lấy 2 cái chậu gỗ, lạch bạch chạy theo sau. Phía bên kia, mấy ông bà cụ vẫn đang dọn dẹp căn nhà tranh bị sập. Chao ơi, không biết con bé Lạc có bị thương không? Cầu trời đừng có làm sao nhé. Ông cụ Lê cũng thỉnh thoảng nhìn về phía lối vào. Con bé đó từ nhỏ đã tập võ. Hồi bé nó còn đánh mấy thằng nhóc lớn hơn trong đại viện, đánh cho chạy vắt chân lên cổ. Xử lý con lợn rừng chắc không thành vấn đề. Theo tôi thấy thì mọi người đừng lo lắng quá. Con bé đó lanh lợi lắm. Chỉ là lợn rừng thôi mà, không đáng lo đâu. Nhìn cách con bé đó đá bà già kia 2 cái trên tàu là thấy không phải hạng vừa rồi. Chắc chắn không thua gì ông cụ Lê đâu. Ông nội, bà nội, con về rồi đây. Mấy ông bà cụ lập tức dừng tay, chạy lại đón. Lạc có bị thương không con? Lê Lạc đặt màn thầu và dưa muối xuống, mới bắt đầu khoe khoang. Bà Từ, bà có thấy cung tên trên người con không? Con chỉ cần bắn vút vút mấy cái, con lợn rừng chùa đó quỳ rạp xuống tại chỗ luôn. Đại đội trưởng còn bảo ngày mai sẽ mang thịt sang cho chúng ta đấy. Thế nào, con có lợi hại không? Ha, cái con bé này sau này không được lỗ mãng như vậy nữa. Yên tâm đi, con là người làm việc lớn mà. Mọi người phải làm quen dần đi thôi. Và lại võ công của con là do ông nội đích thân dạy. Nếu ngay cả mấy con lợn rừng mà cũng không xử được thì chẳng phải làm mất mặt ông nội con sao? Đúng không ông già? Ông cụ Lê rõ ràng đang nghiêm mặt, nhưng khóe miệng lại vểnh lên thấy rõ. Mê mơ, nếu mà ngay cả mấy con lợn rừng cũng không xử lý được thì cũng không xứng là con cháu nhà họ Lê. Sau này cũng đừng hòng ra ngoài làm chuyện lớn nữa nhé. Vừa nãy là ánh mắt của ai? Cứ liếc nhìn về phía con đường mòn suốt thế nhỉ? Tôi già rồi nên lù lẫn. Thế ông vẫn còn nhớ rõ nhỉ? Hi. Chứ còn gì nữa. Có lão già cứ sợ cháu gái mình bị lợn hút, cứ vểnh tai lên mà nghe ngóng mãi. Tôi thấy ấy, nếu không phải chân tay già yếu chạy không nổi thì chắc cũng muốn lao lên thay đám trẻ luôn rồi. Ha, lão già này còn không chịu thừa nhận nữa cơ. Vẫn là con bé Lạc nhà mình giỏi, sau này chắc chắn sẽ làm nên chuyện lớn. Ông nội luôn ủng hộ cháu. Đúng, đồng chí Tiểu Lê cừ thật đấy. Vung mấy nhát kiếm là lũ lợn rừng đều héo hết sạch. Còn cứu được cả cu hổ nữa. Thịt lợn rừng tối nay họ sẽ sắp xếp xử lý, sáng mai sẽ gửi qua đây ngay. Lưu Phượng Anh ngước nhìn, thấy môi trường xung quanh thế này, thật sự có chút không đành lòng. Đồng chí Tiểu Lê à,
Chỗ này không phải nơi để ở đâu. Hay là tối nay mọi người sang kho thóc ở thành cũ mà nghỉ? Bên đó tuy trống trải, nhưng ít ra còn có cái mái che. Cụ Lê vừa định mở miệng nói là họ ở ngoài trời cũng được, thì Lê Lạc đã nhanh nhảu đáp lời. Dạ được ạ, cảm ơn thím. Đoàn chúng cháu người già trẻ nhỏ đủ cả. Có được chỗ che mưa che nắng là tốt nhất rồi ạ. Thím và bác đại đội trưởng đều là người tốt. Lê Lạc cháu sẽ nhớ ơn mọi người suốt đời. Được rồi, vậy mọi người cứ ăn đi. Tôi về tìm nhà tôi đây. Tí nữa tôi bảo con Hoa qua dẫn mọi người đi. Vừa dứt lời, cô lấy từ trong túi ra một cân kẹo sữa đưa cho thím Lưu. Cảm ơn thím đã lo lắng cho tụi cháu. Chút kẹo này thím mang về cho bé Hoa ăn lấy thảo ạ. Ôi trời, không được đâu. Cái này quý giá lắm. Chúng tôi không nhận được đâu. Lê Lạc nhanh tay, lách một cái, đã nhét túi kẹo vào tay bà ấy. Lại nhét thêm một nắm kẹo sữa thỏ trắng vào tay Tiểu Hoa. Thím mà còn từ chối nữa, cháu sẽ dùng cung tên để đe dọa đấy. Cháu còn đang cậy nhờ đội trưởng xây giúp căn nhà thật tốt mà. Cô bé cẩn thận nâng niu nắm kẹo sữa, nhưng nhớ ra điều gì đó rồi cười khúc khích. Chị Lê là người lợi hại nhất. Mẹ ơi, mẹ có sợ không? Lời đã nói hết rồi, thím Lưu đành phải nhận lấy kẹo. Tiểu Hoa mau về nhà tìm cha con để lo liệu đi. Nhìn thím Lưu vội vã rời đi, Lê Lạc khẽ mỉm cười thư thái. Đây cũng là một khởi đầu tốt, đúng không?